Nacha sao em muốn nước với ao vậy? Sẽ bị tiêu chảy đấy em biết không? Anh mời em uống trà sữa mậu mới nhất nha. Trà sữa ngon phải không em? Nacha ơi, sao em ăn bánh bao móc vào ngày sinh nhật vậy á? Ném đi, cái này không ăn được. Tại em đói rồi anh. Anh mua bánh sinh nhật ngoài cỡ cho em rồi nè. Chúc mừng sinh nhật em. Nacha ơi, sao em mặc đồ rách như này? Em không sợ người khác cười chê sao? Anh mua cho em bộ đồ hoàn toàn mới. Đẹp trai làm sao à? Mọi người đều sẽ thích em. Nacha ơi, sao em lại đi đôi giày cũ như thế này? Để giày bị mọt hết rồi. Ném đi, anh chọn cho em đôi giày chạy bộ mới nè. Để giày có chống trơn. Chạy nhảy không trơn. Em đưa hết đồ của em cho tiểu Nacha rồi à. Các bạn có thể kết bạn với em được không ạ? Giao hai cái này cho em nha.